Xin chào quý vị và các bạn. Thời gian trôi qua thật nhanh, 365 ngày của năm 2023 đang đi đến những giờ cuối cùng, khép lại một năm với rất nhiều biến động, trong đó có cả vấn đề về khí hậu, thời tiết và thiên tai. Và còn vài giờ nữa thôi, năm mới 2024 sẽ đến với nhiều hy vọng mới. Đêm nay, trong thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, sẽ có nhiều khán giả trên cả ba miền đất nước đổ ra đường, hòa vào không khí đếm ngược đón giao thừa. Thời tiết có thể nói là khá thuận lợi. Ở miền Bắc, thủ đô Hà Nội trời nhiều mây nhưng không mưa, cũng không quá rét, mức nhiệt chỉ từ 19 đến 21 độ. Với thành phố biển Đà Nẵng có chăng chỉ là những hạt mưa lắc rắc trong phút giao thừa, trời se lạnh với nhiệt độ từ 21 đến 23 độ. Còn ở phía Nam, thành phố Hồ Chí Minh đêm nay trời quang mây, gió nhẹ, không khí thoáng đãng với nhiệt độ từ 24 đến 25 độ, thuận lợi cho các màn pháo hoa khoe sắc. Sang ngày mai, ngày đầu tiên của năm mới 2024, sẽ có một sóng lạnh mới tăng cường xuống nước ta nhưng yếu và lệch đông nên hầu như không làm thay đổi quá nhiều đến thời tiết trên các khu vực. Ở Bắc Bộ, trời vẫn có nắng nhẹ về chiều, nhiệt độ phía đông dao động từ 23 đến 26 độ. Phía Tây Bắc trời nắng mạnh, nhiệt cao từ 24 đến 27 độ. Với Trung Bộ, trời vẫn nhiều mây và lắc rắc mưa nhỏ, mức nhiệt cao nhất ở khu vực từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế từ 22 đến 25 độ. Còn khu vực từ Đà Nẵng xuống đến Bình Định là 25 đến 28 độ. Riêng Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận trời có nắng, mức nhiệt ngày từ 29 đến 31 độ. Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, ngày mai tiếp tục có nắng sớm, nhiệt độ cao nhất ở Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ. Khu vực Nam Bộ từ 33 đến 35 độ, nóng cục bộ ở khu vực miền Đông và thành phố Hồ Chí Minh. Trên biển ở khu vực phía Bắc của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió Đông Bắc mạnh cấp 5, riêng phần phía Đông có lúc mạnh cấp 6. Trong khi ở khu vực phía Nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 5, trời mưa rải rác. Bản tin thời tiết tổng hợp ngày 31 tháng 12 xin được khép lại tại đây. Xin kính chúc quý khán giả một năm mới sức khỏe, bình an. Chúc cho một năm mới mưa thuận gió hòa, thiên nhiên an lành trên cả ba miền đất nước. Xin chào năm mới 2024. Thank you.